phone farm. Oh my god. Oh my god. Wow. Oh. Oh, anh xin ta. Ok. Oh. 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 Samsung. Ini. Oh, S24. Wow, my god. Oh, technology. Oh, iPhone. iPhone 5. Wow. Ini mungkin. Let me. Wow. Say again. Cái con nguyện. Đọc, cả đọc nguyện. Oh, wow, money. Fake. Nè, phải cái này. Cho cái thật con vào đây. Chẳng bày một cái ô một trường mình tên là con su lá mà là thằng mình. Hai chục lệch. Đây em. Cọc đi. Tình mới trắng mà. Phải trên đây. Cái này mới này. Wow. Oh my god. Trốn. Wow. iPhone đã 7. À, mình xem nó nè. Còn đi cái iPad. Làm. Oh, thật xong. Thật đẹp. Đây cái Nokia. Oh, Nokia. Wow. Oh my god, yeah! Woo! Wow! Oh, phone nào? Oh, anh phone farm. Wow! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Wow! Oh, anh xin ta. Oh. Oh, cái gì? Làm sao vậy? Đưa thắng. Oh. Oh, Samsung. Oh, S24. Wow, my god. Oh, technology. Oh, iPhone. iPhone 5. Wow. My god. iPhone 5. Oh, là mình sẵn đấy. Mình phải lấy trái. Làm sao? Là bán. Đi một tiếp. My god. Anh ấy Reno 3, Reno 2. Ini Oppo tadi. Oh, Oppo. Oh. Ini bikin. Oh, ini bikin. Oh. Let me. Wow. Oh. My god. Oh my god. Ini apa lagi? Oh, ini. Apa lagi? Jangan. Đấy. Này có cái wifi. Ô là wifi này. Cái gì? Ủa như rõ này. Nó hết ba này. Ô, bên kia này. Chim bên tay này. Chim bên tay này. Ô, anh sẽ này. Ô, anh em xem cái lọc. Xem cái lọc này. Nó rõ này. Rõ này.
bờ đi thăm. Ô nên lo đây. Wow. Tới vậy nè. Hãy đợi công tơ ta. Công tơ nó nè. Đấy cái này bỏ khai nào mày. Đợi công tơ. Không. Anh sao rồi? Sao nó lọ này? Ô này, 24 đi mình. Sao có? Wow. Miếng nha. Ủa, anh lấy. Sai cái bố mà nó. Sai cái bố này. Sai cái bố. Thật rồi. Ô, anh thu 60 cái này. Ô, anh speaker này. Ô, háo speaker. Háo. Đông công tờ. Ăn được lỗ à? Đi được lỗ nè. Ôi, sai. Sai cô cố, giờ tao mới tắt.